Lộ loạt tin nhắn của Lục Triều Vĩ liên hệ với Hoa hậu, người mẫu trước khi đường dây bán dâm 30.000 đô la Mỹ bị triệt phá. Loạt tin nhắn được cho là của Lục Triều Vĩ liên hệ tìm kiếm các người đẹp phục vụ các đại gia trước khi bị bắt đã bị rò rỉ trên mạng xã hội. Sau khi đường dây bán dâm gồm rất nhiều người mẫu hoa hậu của tú ông Lục Triều Vĩ bị triệt phá chiều ngày 12 tháng 7, thì cơ quan điều tra tiến hành điều tra mở rộng. Và theo đó thì đoạn tin nhắn nghi ngờ là cuộc trò chuyện giữa kẻ cầm đầu đường dây bán dâm và hai người mẫu hoa hậu gì bị rò rỉ. Và qua đoạn tin nhắn bị rò rỉ này thì Lục Triều Vĩ giới thiệu có hai khách chịu chơi và nhờ đàn em tìm kiếm các cô gái đẹp với yêu cầu mới và trẻ đẹp. Mức giá hai người mẫu đưa ra là 60 triệu đồng một ngày. Và sau khi chốt giá thì Lục Triều Vĩ đã nhờ cậy đàn em quan tâm và theo sát cô người mẫu đã được tuyển chọn. Còn về phía hậu Di thì qua cuộc trò chuyện, đàn em của Lục Triều Vĩ phải nhờ cậy đến một người đàn ông khác để liên hệ. Và mức giá đi khách của hậu Di năm 2017 là 7.000 đô la Mỹ. Và trong lần bắt quả tang vừa qua thì mức giá của cô này đã được đẩy lên tới là 30.000 đô la Mỹ. Tại cơ quan công an thì tú ông Lục Triều Vĩ khai nhận rằng từng có thời gian làm quen với các hoạt động mại dâm tại Singapore, nên ngay sau khi trở về Việt Nam thì hắn chủ động tham gia làm người mẫu để tiếp cận và làm quen với nhiều người mẫu và các đại gia. Tú ông này khai rằng đáp ứng gần như tất cả mọi yêu cầu của các đại gia muốn vui vẻ, với mức giá từ vài nghìn đến hàng chục ngàn đô la Mỹ. Và khi giới thiệu khách VIP cho các người đẹp bán dâm thì hắn sẽ nhận lại được khoảng 30% tiền hoa hồng. Ông trùm đường dây bán dâm hàng chục nghìn đô la Mỹ thừa nhận đã lợi dụng việc các đại gia lắm tiền nhưng lại ít tiếp xúc với giới chân dài và chỉ thấy hình trên mạng nên đã tìm cách để đánh cháo. Hắn tìm các người đẹp gần giống với các diễn viên điện ảnh, hoa hậu, ca sĩ, rồi giả làm chứng minh thư nhân dân để lừa khách mua dâm. Từ đó thì các cô gái bán dâm cho đường dây của Lục Triều Vĩ đều biết sự việc này để xưng danh giả để gài hàng các đại gia lắm tiền. Lục Triều Vĩ bước chuột dài từ Nikon Việt Nam đến tú ông cầm đầu đường dây bán dâm hàng chục ngàn đô la Mỹ. Trước đây thì Lục Triều Vĩ từng cho biết đã thẳng thừng từ chối lời gạ gẫm đi khách sạn uống cà phê với mức thù lao lên tới hàng trăm triệu đồng từ các quý ông lắm tiền. Và đến nay thì hắn ta đã trở thành tú ông cầm đầu đường dây bán dâm gồm các người mẫu, hoa hậu, ca sĩ với mức giá lên tới hàng chục nghìn đô la Mỹ. Chiều ngày 12 tháng 7 thì Cục Cảnh sát Hình sự C02 và Công an phường Bến Nghé đã triệt phá đường dây bán dâm hàng chục nghìn đô tại một khách sạn sang trọng ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh, gây chấn động dư luận. 3 người mẫu bán dâm bị bắt quả tang khi đang phục vụ khách với mức giá từ 18.000 đến 30.000 đô la Mỹ. Và một trong 3 cô gái bị bắt quả tang đang bán dâm được giới thiệu là người từng đoạt danh hiệu một cuộc thi Hoa hậu Thế giới người Việt năm 2015. Người cầm đầu đường dây này chính là Lục Triều Vĩ, sinh năm 1993 ở Đà Nẵng. Lục Triều Vĩ bị tổ trinh sát bắt tại một chung cư cao cấp ở quận 7 khi đang điều hành các diễn viên, người mẫu, ca sĩ khác đi bán dâm. Lục Triều Vĩ từng được biết đến là một người mẫu hot boy rất nổi tiếng và được cư dân mạng gọi với biệt danh là Nikon Việt Nam do có ngoại hình rất giống với ca sĩ gốc Thái Lan, là thành viên nhóm nhạc 2PM. Và trước khi nổi tiếng thì Lục Triều Vĩ làm nghề trang điểm, từng học diễn xuất và thanh nhạc với mong muốn dấn thân vào làng giải trí showbiz. Năm 2013 thì Lục Triều Vĩ tham gia diễn xuất trong MV ca nhạc Lưng Chừng Hạnh Phúc của ca sĩ Bảo Thy và vai một chàng họa sĩ đã có bạn gái nhưng lại có tình cảm với nữ ca sĩ. Sau khi Lục Triều Vĩ bị bắt thì MV Lưng Chừng Hạnh Phúc của Bảo Thy bỗng nhiên được cư dân mạng chia sẻ hot trở lại và thu hút hàng trăm nghìn lượt xem trên YouTube và trên các trang âm nhạc trực tuyến tại Việt Nam. Vào năm 2016 thì Lục Triều Vĩ tuyên bố rút lui khỏi showbiz để chuyên tâm cho việc học. Và sau khi tái xuất khỏi showbiz thì Lục Triều Vĩ đã khiến rất nhiều người ngạc nhiên bởi sự lột xác đến ngỡ ngàng về ngoại hình của anh chàng này. Từ vẻ ngoài bình dị chân chất thì nay Lục Triều Vĩ đã chuyển hướng sang thành người mẫu nội y nam với những bức ảnh hở rất táo bạo. Và trước khi bị bắt về cầm đầu đường dây bán dâm hàng chục nghìn đô la Mỹ có sự tham gia của các hoa hậu, người mẫu thì Lục Triều Vĩ thường xuyên xuất hiện với vẻ ngoài rất bảnh bao
chụp ảnh check-in tại các địa điểm rất sang chảnh đắt tiền, tạo dáng trên những chiếc xe hộp tiền tỷ. Và trên trang cá nhân của mình thì Lục Triều Vĩ thường đăng ảnh mua đồ hiệu rất đắt tiền, ăn uống và đi du lịch ở những nơi hết sức đắt đỏ và sang trọng. Lục Triều Vĩ cũng từng gây chú ý khi chia sẻ những triết lý về cuộc sống như là đừng suy nghĩ quá nhiều, hãy làm điều khiến bạn cảm thấy hạnh phúc, hay là người hạnh phúc nhất không phải là người có nhiều mà là người biết đủ mọi thứ. Và trong một bài phỏng vấn trước kia thì Lục Triều Vĩ từng chia sẻ về việc phải đối diện với rất nhiều cám dỗ khi dấn thân vào con đường showbiz, được trả cát xe rất là hậu hĩnh, như là nhận được các lời mời gạ gẫm từ các quý ông nhiều tuổi lắm tiền, lời đề nghị đi khách sạn uống cà phê với mức thù lao từ 5.000 đô la Mỹ, tức là hơn 116 triệu đồng Việt Nam. Khi đó thì Lục Triều Vĩ cho biết đã thẳng thừng từ chối. Hình như mình càng chảnh thì người ta càng tò mò, càng khao khát. Và sau đó thì họ đề nghị mức giá 8.000 đô la Mỹ, tức là hơn 178 triệu đồng Việt Nam, nhưng mình vẫn kiên quyết không đồng ý. Và đó chỉ là một trong những lần mình được đề nghị với mức giá cao đến như vậy. Và chính từ những câu từ chối này và cũng như những phát ngôn triết lý sống của Lục Triều Vĩ đang bị đào bới lại và bóc trần con đường sa ngã và vết trượt dài của Tú Ông, cầm đầu đường dây hoa hậu người mẫu bán dâm hàng chục nghìn đô la Mỹ vừa bị phát hiện vừa qua. Xôn xao những hình ảnh của Tú Ông Lục Triều Vĩ từng đóng MV chung với ca sĩ Bảo Trì. Nhiều khán giả nhận ra rằng Lục Triều Vĩ Tú Ông, người vừa bị bắt vì dẫn đầu đường dây bán dâm, chính là nam chính trong MV của ca sĩ Bảo Trì. Thông tin về Lục Triều Vĩ Tú Ông dẫn dắt đường dây gái mại dâm toàn hoa hậu diễn viên vừa bị bắt đang thu hút sự quan tâm đặc biệt từ phía công chúng. Và trước khi bị bắt thì Lục Triều Vĩ là một người mẫu và còn được gọi với danh xưng là Hot Boy Đà Nẵng, vì luôn xuất hiện với vẻ rất hoàng nhoáng với những bộ trang phục thời thượng và đến những nơi xa hoa sang chảnh đắt tiền. Và trên trang cá nhân của mình thì Lục Triều Vĩ còn thường xuyên đăng tải những hình ảnh mặc nội y, khoe thân, body nóng bỏng, sáu múi của mình. Và một điều hết sức đáng chú ý, rất nhiều khán giả còn nhanh chóng nhận ra Lục Triều Vĩ chính là nam chính từng đóng trong MV Lưng Chừng Hạnh Phúc được ca sĩ Bảo Trì cho ra mắt vào năm 2013. Và ngay sau khi thông tin Lục Triều Vĩ bị bắt vì dẫn dắt đường dây mại dâm thì MV này bất ngờ bị đào bới trở lại. Và dưới phần bình luận, rất nhiều khán giả không ngừng xôn xao. Lục Triều Vĩ đây sao? Giờ hắn đã bị bắt vì dẫn dắt đường dây bán dâm toàn hoa hậu người đẹp đấy mọi người ạ. Chiều ngày 12 tháng 7 thì Lục Triều Vĩ đã bị bắt với tội danh dẫn dắt đường dây gái mại dâm toàn những hoa hậu diễn viên. Thậm chí thì một số cô gái được Vĩ gắn mác thành diễn viên người mẫu để nâng mức giá bán dâm lên đi khách khi có nhu cầu. Và trong số đó thì 3 người mẫu bán dâm được Lục Triều Vĩ này dẫn dắt với mức giá từ 18.000 đến 30.000 đô la Mỹ đã bị bắt quả tang khi đang cùng phục vụ tại một khách sạn 4 sao ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh. Tú Ông Lục Triều Vĩ nói về chuyện bị gạ tình. Mỗi tháng chỉ kiếm được 50 đến 80 triệu nhưng vẫn rất hài lòng vì không phải đổ tình dục lấy kinh tế. Chia sẻ về chuyện bị gạ tình của Lục Triều Vĩ, Tú Ông dẫn dắt đường dây gái mại dâm toàn là hậu diễn viên bất ngờ gây sự chú ý trở lại đối với cộng đồng mạng tại Việt Nam. Lục Triều Vĩ từ người mẫu vô danh đến bị đại gia gạ tình rồi trở thành Tú Ông đường dây mại dâm 30.000 đô la Mỹ. Một trong những tin tức đang gây rúng động cộng đồng showbiz Việt Nam tại thời điểm hiện tại là vụ 3 người mẫu bị bắt quả tang đang bán dâm trong khách sạn 4 sao ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 12 tháng 7. Cùng với loạt người đẹp xa lưới thì lực lượng chức năng cũng bất ngờ bắt giữ người mẫu Lục Triều Vĩ khi đối tượng này đang điều một số người mẫu diễn viên khác đi bán dâm tại căn hộ cao cấp ở quận 7.